Vua bèn dẫn đại binh đi lấp bằng cái ao rồng trên núi. Thế là đoàn binh mã cuồn cuộn như thủy triều nhắm núi Hy Mã Lạp Sơn mà tiến. Lúc ấy vua rồng mới kinh hoàng, lắc mình một cái biến thành một ông lão già lùm khủng, tiến đến trước mặt vua Kanisaka chặn đường và nói: Đại vương, ngài không nên đấu với vua rồng, tuyệt đối không nên đấu với vua rồng. Vua rồng tuy chỉ là một loài súc sinh, nhưng sức người không sao chống lại hắn nổi. Nếu thắng được hắn thì đại vương cũng chẳng được thêm uy đức gì, mà trái lại nếu thua hắn thì thật là xấu hổ. Chẳng bằng đại vương rút quân trở về là hơn.